Một đêm nữa lại kết thúc, không khí dần ấm lên, ánh sáng dần trải dài khắp cả hòn đảo. Tôi thức dậy trong lúc tờ mờ sáng, chạy ra bờ biển làm ngụm nước, sau đó tôi sang kiểm tra con Doe vẫn còn đang say sưa ngủ. Cần trái cây, tôi chạy đi tìm con Stego để lấy. Vì còn quá tối không thấy gì cả, tôi buộc phải lấy đuốc ra để soi đường đi tìm. Tìm mãi không thấy đâu, tôi lên đại bàng bay vòng đảo để tìm nó nhưng không thấy. Cuối cùng trở về thì lại thấy nó vẫn trong khu trung tâm. Lấy chút trái cây từ nó. Tôi cầm mớ trái cây đó, đem sang cho con Doe đang nằm kia, bỏ đồ ăn vào người nó. Chắc vì nằm cả đêm dài đói bụng, nó ăn lấy ăn để nhưng vẫn không hề tỉnh dậy tức thì. Có vẻ chưa thể tỉnh dậy liền. Tôi tranh thủ cầm lái đại bàng, gấp thử con Ankylo đi đập mớ quặng sắt mới. Gấp nó bay lên trời đi tìm quặng sắt. Đi một vòng đi tìm kiếm rồi đáp xuống cưỡi Ankylo đập một chút quặng sắt đem về. Đập hầu như toàn bộ quặng trên hòn đảo xong, cũng được khá nhiều. Tôi đem quặng sắt về, tôi chuyển quặng sang người tôi thì trọng lượng của quặng sắt tăng một cách bất thường. Khi ở trong người của Ankylo thì chỉ có 45 nhưng sang người tôi lại bị nặng đến 300. Bị sốc, tôi bỏ ngược lại người Ankylo và gấp nó trở về. Về đến nhà, tôi phải chế một số nền mới để đặt thêm nhiều lò nung. Tôi chế thêm mớ nền bằng gỗ và chọn vị trí xây dựng, sau đó tôi tìm chế lò nung thì lại thiếu chút đá. May mắn là tôi vẫn giữ mớ đá kèm theo trong lúc khai thác quặng sắt và lấy bỏ vào trong con đại bàng. Tôi lấy đá và chế tạo lò nung, chế được 2 cái thì lại thiếu da. Mà trong tủ tôi chẳng còn chút da nào, tôi gọi lũ raptor lại và lấy hết số da đang trong người chúng. Vậy là đây là số da cuối cùng tôi hiện có. Tôi chế thêm được 2 cái lò nung nữa, tạm thời lấy bao nhiêu đây thôi. Tôi đem lò nung đặt ngay ngắn ra trên nền. Tôi mở tủ lấy mớ gỗ và châm vào cho mỗi lò nung là 100 cành. Tôi gọi con Ankylo lại gần để lấy cho dễ. Tôi gọi phát thì con raptor lại nhiều chuyện chạy tới trước. Tôi bảo chúng đi chỗ khác, sau đó tự đi đến chỗ Ankylo lấy metal qua lò nung. Mỗi lần chỉ mang được một ô metal, thấy chậm quá. Tôi cưỡi hẳn Ankylo lên gần luôn cho tiện. Tôi lấy metal chia đều hết cho mỗi lò nung. Bỏ đến đâu châm lửa đến đấy. Bỏ xong tôi không biết phải làm gì tiếp theo. Thấy bầy raptor ồn ào, tôi ra lệnh cho chúng đi cắn cái con heo đằng xa kia, mục đích chính là đuổi nó đi chỗ khác. Quá trời quá đất ồn ào rồi. Không biết làm gì, tôi lại quan sát thì còn một chút nữa con Doe mới tỉnh, cũng sắp hết gỗ. Tôi gọi con Stego ra cùng tôi đi thu hoạch gỗ. Lấy gỗ nhét vào người đại bàng cho nhẹ để tiếp tục đi thu hoạch tiếp. Mang gỗ trở về thì con Doe đã tỉnh. Tôi cắt gỗ, sau đó tìm yên từ một tủ gỗ khác. May mắn là lúc đấy tôi không có để cái yên này trên thuyền, nếu không thì cũng đã bị mất luôn rồi. Tôi đem cái yên ra lắp cho nó, leo lên cưỡi. Không biết tôi đã chạm trúng gì tự nhiên nó lộn nhào về phía trước. Giật mình tôi nhảy trở ra. Tôi leo lên đại bàng để gấp nó ra khỏi chỗ đó, mang ra một chỗ trống trải. Với quả chân ngắn của nó, cứ lẹt đè chạy nhanh, trông cũng cute phết. Kỹ năng chính của nó là quật quả đuôi đầy gai của nó về phía trước và gõ mạnh xuống đất. Kỹ năng tiếp của nó là cuộn người lăn về phía trước. Sắp đụng vật cản tôi dừng lại. Tôi quay đầu lăn phát nữa thì lại lăn vào chân vách đá. Tôi bò ra một chút thì lăn tiếp. Tôi đã dần quen với cách điều khiển và tốc độ của nó. Tôi lăn, tôi lượn đi khắp mọi nơi. Đến lúc hết thể lực thì dừng lại. Nhảy vội xuống, đầu tôi quay cuồng. Tôi leo lên lại thì bằng một cách thần kỳ nào đấy, nó có thể làm được như thế. Vút bay hẳn lên trời và rơi xuống ạ. 2 viên dinh dưỡng cây trồng. Tôi nhảy xuống dùng tay không để nhặt. Đem lại mấy luống cây của tôi. Trong luống vẫn còn khá nhiều, bỏ đại vào chậu. Nhìn ra thì thấy đường ống của tôi bị phá vỡ lúc nào không hay. Tôi phải đi sửa đường ống nên cần chút đá. Tôi tò mò với cái đuôi đầy gai và đập ầm ầm như thế thì chắc có lẽ sẽ hữu dụng trong việc đập đá. Tôi leo lên chạy đến tảng đá gần đấy thì ôi thôi, sao tôi không gặp nó sớm hơn. Tôi lấy đá và đi sửa đường ống nước. Trời thì lại cứ mưa tầm tã. Tôi lên người Doe định lăn về thì nó không thể bò đi nổi. Tôi lấy chút đá khỏi người nó rồi chạy bộ về, đem đá cất vào tủ. Không biết làm gì tiếp theo, tôi chạy ra để tổng hợp lại một chút thông tin. Tôi gọi những con thú hữu dụng trong việc thu hoạch lại, sắp xếp chúng đứng cho ngày hạn. Trời thì cũng đẹp trở lại. Đối với quả đuôi nhọn của Ankylo này, tôi dùng nó để thu hoạch quặng sắt. Quạt đuôi rất có uy lực. Đối với quả đuôi chớp tròn và củ đập cực mạnh này, tôi dùng để đi thu hoạch đá tảng. Còn đối với con Stego to lớn và quả vụt quét đuôi này, tôi dùng nó để đốn gỗ và thu hoạch trái cây. Cuối cùng là tôi sẽ dùng con đại bàng này để chuyên chở, vận chuyển trong địa hình khó. Chốt xong, tôi chạy đến kiểm tra lò nung xem hoạt động tốt không. Tôi lấy chút sắt và chế tạo cái bàn mới. Chứ lại cây rìu sắt mới do cây cũ đã hỏng và sẽ tạm cái cây rìu đá cùi bắp bữa giờ. Trời vẫn còn rất sớm. Tôi bay lên quan sát hòn đảo của tôi. Ở đây thì vẫn còn rất nhiều đá. Cây cối thì đã bị tôi chặt hết phía trước. Phía sau thì còn một ít. Nếu chặt hết thì sẽ rất trơn trụi. Vậy tôi phải tìm cách vào đất liền để vận chuyển gỗ ra. Tôi cần số lượng lớn, nếu chỉ chuyển bằng đại bàng thì rất bất khả thi. Tôi phải tìm cách để vận chuyển bằng thuyền.
Vậy tôi phải giải quyết được chuyện của con cá voi phá tàu kia. Nghĩ xong, trước hết tôi sẽ đi đập trống những tảng đá nằm rải rác trên hòn đảo. Tôi bay về gắp con đô e lên, tưởng gắp được rồi, ai dè gắp trúng con heo hoang dã đang đi gần đó. Bực mình, tôi định vứt nó xuống, nhưng bất ngờ là con đại bàng của tôi có thể cắn để xử nó khi vẫn đang gắp nó. Giết xong, cắn xác còn được hiệu ứng hồi máu nữa. Đúng là chúa tể bầu trời mà. Tôi quay về gắp đô e lại, bay ngang tảng đá to thì nghe một tiếng âm. Hết bất ngờ này đến bất ngờ khác. Con đô e có thể tự đập đá tảng khi bị gắp bay ngang. Nó đập một hồi thì dừng đập. Tôi thả xuống và coi thử. Hình như nó chỉ tự đập đến khi đạt 1/3 khả năng tải hàng của nó. Tôi mang nó về, thiếu chỗ để đồ, tôi chế thêm 3 cái tủ đồ mới, đặt ngay ngắn ra. Định đặt thì bị con Parasol nhiều chuyện đi ngang cản trở công việc của tôi. Tôi bực mình leo lên đậy bàn, gắp nó ra giữa hồ và thả xuống. Trở về tôi tiếp tục đặt những tủ đồ ra và bỏ tất cả đá vào. Tôi gắp đô e đi dọn chút đá trên đồi nữa. Thoáng chốc, những tủ đồ mới đặt đã có toàn là đá. Tôi tiếp tục bay ra nơi mà bầy raptor đang dạo chơi, gọi tất cả chúng nó theo tôi. Tôi dẫn đi vòng đảo. Với đôi chân dài nhanh nhẹn của nó đuổi theo tôi nhanh chóng. Tôi ra chỉ lệnh tấn công vào chỗ nào là chúng phi nhanh về nơi đáy cắn xé. Quá trời uy tín rồi. Tôi bay tiếp dọc hòn đảo, cho tất cả tấn công những con vật tôi thấy. Tấn công cả những con cổ dài to đùng, hoặc là những con bò te nhỏ bé đáng thương và không kịp bay lên khi bị tấn công. Bóng tối cũng dần đổ xuống, tôi cho săn tiếp những con cuối cùng. Tôi thì xuống đất nhặt những quả trứng lên, sau đó dẫn chúng theo tôi trở về. Đến bãi đất tụi nó dạo chơi, tôi cho chúng tự do. Đừng ai hỏi tôi tại sao không bắt tụi nó đứng yên một chỗ cho dễ quản lý. Tôi không thích điều đó. Trừ những trường hợp đặc biệt ra thì tôi luôn muốn để chúng chơi tự do cho thoải mái. Ép buộc chúng nó làm gì? Quên mất, tôi quay lại gọi bầy raptor tập trung về lại. Tôi xuống đất và kiểm tra lấy toàn bộ thịt và da bên trong người raptor. Tôi nâng điểm máu cho chúng lên để an toàn hơn. Trời thì cũng đã tối. Tôi cầm đuốc lên dẫn tụi raptor và đuổi chúng về bãi đất của chúng. Sau đó tôi phải giải quyết mớ thịt trong người. Cái tủ lạnh quá nhỏ, mới bỏ có một phần mà đã đầy ắp tủ lạnh. Tôi chế thêm 2 cái mới. Tôi quay sang thì thấy cái kiệt 3 chân hôm trước tôi nhặt ở đâu đó, không biết làm gì. Đang xem tôi vô tình đặt miếng giấy vào thì nó xuất hiện dòng chữ cho phép làm cái bản công thức gì đó. Tôi tò mò bỏ thịt vô bấm thử, sau đó có giao diện cho tôi chỉnh sửa. Chắc là chỉnh hình dạng cho cái bánh. Tôi chỉnh màu sắc xong, tôi đặt tên cho nó là Fogby Hamburger đi. Tiếng Anh của tôi khá dốt nên tôi biết nó không đúng chính tả đâu. Nhưng thế giới này làm gì còn ai ngoài tôi. Nghĩ thế, tôi có chút tủi thân. Chú thích, tôi đặt chính xác ngày và giờ tôi tạo ra. Tôi đã tạo thành công một bản công thức đồ ăn. Tôi bỏ công thức vào, bỏ chút gỗ để nấu. Nó tạo ra cho tôi một cái bánh ăn được cho mỗi số lượng nguyên liệu. Thật vi diệu. Để cho nó nấu, tôi đặt những cái tủ lạnh ra. Tôi dồn hết toàn bộ thịt vào. Không có chỗ để da, tôi dồn tạm luôn vào tủ lạnh. Tôi quay lại cái nồi nấu, tôi lấy thịt ra và ăn thử. Một mùi vị rất lâu rồi tôi mới được nếm thử. Cái ấm nóng lan truyền khắp người tôi. Tôi không phải chịu cảnh ngồi gặm từng miếng thịt nướng khô khốc nữa rồi. Niềm vui thế thôi. Tôi chạy qua kiểm tra lò nung một chút. Nung được rất nhiều sắc thổi. Mệt mỏi, tôi quay về chiếc giường thân thuộc, leo lên giường. Ngày mai tôi phải tìm cách xử lý để tôi có thể phi thuyền vào đất liền thu hoạch gỗ và những nguyên liệu khác. Nghỉ chút, tôi chìm vào giấc ngủ.